Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. 8 giờ tối, tất cả mọi người trong trường đột nhiên bị kéo vào một nhóm WeChat. Tôi thấy số người trong nhóm là 14.444 người. Tên nhóm WeChat thậm chí còn thái quá hơn, người sống sót cả nhóm còn đang trong trạng thái sốc. Tình huống này là gì? Giới hạn nhóm WeChat là 500 người, sao lại có hơn 10.000 người? Tên nhóm nghĩa là gì? Không phải là nhóm bán hàng mua sắm nữa đâu. Chán quá, tôi muốn rút lui. Nhóm này hình như không lùi được. Bởi vì số lượng người trong nhóm quá nhiều, tin tức nhóm điên cuồng làm mới lên. 1 phút nữa, nhóm đột nhiên bị nhóm chủ cấm nói. Một tin nhắn từ một người dùng ẩn danh. Chào buổi tối, thông báo một tin khẩn cấp. Một nhóm sát nhân sẽ vào trường trong 10 phút nữa. Mời tất cả học sinh lập tức trở về ký túc xá. Không có nơi nào an toàn ngoài ký túc xá. Dù trốn ở đâu, chúng sẽ tìm thấy và giết mọi người. Bắt đầu ngay bây giờ, trường sẽ cắt đứt mọi tín hiệu và mạng lưới với thế giới bên ngoài. Cửa trường đóng. Tôi và cô chủ ký túc xá vừa ra khỏi phòng học. Đi từ ký túc xá, trong khi nghi ngờ về đám đông vạn người này. Khu ký túc xá đổ chuông, là lão tứ của ký túc xá. Chị Lý, Hạ Niệm, hai người đang tự học vẫn chưa về à? Đến nhà ăn giúp tôi mang bữa tối đi. Nhóm lớn đó, hai người biết mà phải không? Đừng lo lắng, đó chắc chắn là một trò đùa. Cô gái Kiều Kiều này vừa nhõng nhẽo lại, nhiều chuyện, lúc nào cũng thích làm phiền người khác. Một tuần có thể nhờ người khác giúp đỡ 6 bữa ăn, không bao giờ trả tiền. Hơn nữa phòng học và nhà ăn căn bản không tiện đường. Tôi sẽ trực tiếp trả lời tin nhắn. Chúng tôi sắp đến ký túc xá rồi, cậu tự đặt hàng đi. Hạ Niệm, nếu không giúp thì im đi. Chị Lý, làm ơn, chỉ một phần cơm chiên thêm trứng và ít ớt hơn một chút. Không cần tỏi, thêm hành lá. Khi về đến siêu thị lại giúp tôi mua một chai xì bờ rát. Nhanh lên nếu không cơm sẽ lạnh. Chị Lý trả lời ok. Chị Lý có tính khí tốt, đối xử với mọi người trong ký túc xá như em gái. Gần như đáp ứng yêu cầu của chúng tôi, cũng chỉ có cô ấy chiều chuộng Kiều Kiều. Tôi nhìn đám đông hàng chục, ngàn người trên điện thoại, liền nói với chị Lý. Chị Lý, hay là em đi cùng chị, em hơi lo lắng. Chị Lý cười nói, mang theo cơm không cần 2 người. Nhóm WeChat đó là trò đùa. Không sao đâu, chúng tôi không nói nữa. Chị Lý quay người đi về hướng nhà ăn. Tôi đi về phía ký túc xá. Sau khi một người dùng, trong nhóm người sống sót gửi tin nhắn, đã bỏ cấm chat trong nhóm. Trong nhóm nổ đối. Cái nào bị bại não à? Nửa đêm tung tin đồn. Mấy tuổi rồi, kẻ sát nhân gì chứ, lừa đảo. Chờ một chút, internet thật sự không kết nối được, tín hiệu cũng không còn nữa. Đừng sợ, cho dù có kẻ sát nhân có đến, thì khoa thể thao của chúng tôi cũng khiến họ hối hận khi vào trường. Tôi vừa đi vừa tìm hiểu tin tức. Bước vào ký túc xá và nhìn vào thời gian 8:09. 1 phút nữa thôi, tôi thực sự bị điên rồi. Làm sao có thể tin được trò đùa trẻ con này? Chuẩn bị đi lên lầu. Đột nhiên một tiếng động lớn phát ra từ phía sau. Cửa phòng ngủ tự động đóng. Thời gian điện thoại di động vừa kịp nhảy đến 8:10. Tôi có thể nhìn thấy ngoài cửa, có bạn học ra hiệu cho tôi để tôi mở cửa. Tôi nhấn công tắc, nhưng không có phản hồi nào từ cửa tòa nhà. Ngay lúc này, một người đàn ông cao lớn đeo khẩu trang, dùng dao đâm vào ngực cậu ấy. Ngực tôi phập phồng dữ dội. Ngạc nhiên gần 1 phút mới kịp phản ứng. Người nặc danh đó nói sự thật, và tên sát nhân đã trốn trong trường. Hoặc có thể những kẻ giết người đó xuất hiện từ hư không. Tôi vội vàng gửi tin nhắn cho chị Lý. Chị Lý mau về đi. Người nặc danh đó nói sự thật. Thật sự có kẻ giết người. Chị Lý nhanh chóng trả lời tin nhắn. Chị đã trốn trong phòng chứa đồ ở tầng 1 của nhà ăn. Giờ chị đã an toàn, vừa thấy một tên sát nhân vào nhà ăn. Có rất nhiều bạn học bị giết. Thật sự có kẻ giết người. Hơn nữa rất nhiều người ở cổng trường không ra được. Không thể gọi cảnh sát. Chị vừa nhìn thấy một người bạn cùng lớp bị chém chết qua cửa sổ. Có vẻ như ký túc xá an toàn, không vào được. 10 phút trước không thể liên lạc được với nhân viên nhà trường. Các em có phát hiện ra không? Số người trong nhóm này ngày càng ít đi. Tôi vội vàng nhìn thông tin. Số người phía trên tin nhắn nhóm. Số người sống sót 14.333 đang giảm mạnh. Cho dù số lượng kẻ giết người nhiều hơn, tốc độ chết cũng không thể như vậy. Tôi chợt nhớ lại câu nói của người vô danh. Không có nơi nào an toàn ngoài ký túc xá. Dù trốn ở đâu chúng sẽ tìm thấy và giết tất cả. Tôi vội vàng tìm kiếm thành viên nhóm. Phát hiện chị Lý không còn ở trong nhóm WeChat nữa. Chị Lý, chẳng lẽ cũng bị loại sao? Chị Lý là bạn thân nhất của tôi. Thấy chị ấy không có trong nhóm, tôi hoàn toàn bối rối. Ngay lúc này, nhóm WeChat của ký túc xá đổ chuông. Chị Lý, bữa ăn của tôi ổn chứ? Sẽ không sao nếu tôi đói một lát. Chị nhất định phải chú ý, an toàn và đừng làm mất cơm là được. Chị Lý, lâu rồi không trả lời tin nhắn. Nhìn thấy số lượng người sống sót trong nhóm liên tục giảm, mơ hồ có thể nghe thấy tiếng hét bên ngoài ký túc xá. Tôi không còn ảo tưởng nữa.
Sau 5 phút số lượng người trong nhóm cuối cùng không còn giảm nữa. Số người sống sót là 10.444, gần 4.000 người chết. 8 giờ tối, tất cả mọi người trong trường đột nhiên bị kéo vào một nhóm WeChat. Tôi thấy số người trong nhóm là 14.444 người. Tên nhóm WeChat thậm chí còn thái quá hơn, người sống sót. Trong nhóm những người còn lại bị cấm chat. Người dùng ẩn danh bắt đầu gửi tin nhắn một lần nữa. Chúc mừng các bạn đã sống sót. Bạn học không vào ký túc xá đúng giờ, tất cả đều bị giết. Học sinh ngoan ngoãn không nên bị tổn thương. Bọn chúng muốn xông vào ký túc xá. Bị dì quản lý ký túc xá chặn lại. 2 phút nữa, tất cả học sinh hãy quay lại ký túc xá. Khóa cửa ký túc xá. Buổi tối không về ký túc xá. Dì quản lý sẽ tức giận. Dì quản lý sẽ trừng phạt. Phòng ngủ của tôi ở tầng 6. Tôi sẽ quay lại trong 2 phút nữa. Tôi vừa cất điện thoại đi. Tôi thấy hàng chục người cầm dao. Người đàn ông đeo khẩu trang đang đá vào ký túc xá. Cửa kính đã xuất hiện vết nứt. Ngay lúc này dì quản lý như siêu nhân nhảy hơn 10 mét đến bên cạnh tôi, nhìn chằm chằm vào những tên côn đồ bên ngoài cửa kính. Sau khi họ nhìn thấy dì quản lý lộ ra vẻ mặt hoảng sợ, quay lưng bỏ chạy. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Lúc này tôi mới nhìn rõ bộ dạng của dì quản lý, sắc mặt trắng bệch, mắt đờ đẫn. Nhãn cầu nhợt nhạt, chuyển động, nhanh chóng lên xuống, trái và phải trong mắt. Điều này hoàn toàn khác với dì quản lý thấp bé vào thời bình. Tôi chạy lên lầu, bởi vì adrenaline tăng vọt. Thể chất bình thường tôi chỉ mất 1 phút để lên tầng 6. Ngay khi tôi chuẩn bị vào 608, hóa ra cửa ký túc xá đã bị khóa. Tôi vội vàng đập cửa. Giọng nói của bạn cùng phòng Thanh Thanh từ trong ký túc xá truyền đến. Kiều Kiều, cậu khóa cửa chưa? Tại sao cậu lại khóa cửa lại khi Hạ Niệm còn ở bên ngoài? Giọng nói của Kiều Kiều có vẻ rất không quan trọng. Ai bảo anh ta ở ngoài muộn thế này? Trong nhóm nói không khóa cửa sẽ bị quản lý ký túc xá trừng phạt. Có liên quan gì đến tôi? Tôi không quan tâm đến điều đó và bắt đầu đập cửa một cách tuyệt vọng. Đúng lúc tôi tuyệt vọng, Thanh Thanh mở cửa. Tôi vừa vào ký túc xá lập tức khóa cửa lại. Tôi vừa vào, tôi nghe thấy ngoài cửa giọng nói u ám của dì quản lý truyền đến. Học sinh không ngoan đừng trách dì. Trốn ở đâu cũng vô dụng. Sau đó một tiếng lại một tiếng kêu thảm thiết vang vọng. Chắc chắn là bạn học không vào ký túc xá đúng giờ bị đánh. Kiều Kiều trừng mắt nhìn tôi muộn thế này mới về. Cô vừa suýt giết chúng tôi. Còn có Thanh Thanh, cô không nên mở cửa cho cô ta. Tôi không kiềm được, một cái tát mạnh lên trên khuôn mặt Kiều Kiều. Tôi giận dữ nói, cô giết chị Lý. Xin nữa thì giết tôi, cái tát này là nhẹ. Kiều Kiều nhìn tôi mắng, người nặc danh đều gợi ý. Chị Lý không nghe, có liên quan gì đến tôi không ép buộc chị ta. Nói xong tôi lại tát cô ta rồi nói, chị Lý chết rồi. Không còn ai chiều chuộng cô nữa, tốt nhất cô nên thành thật đi. Kiều Kiều nhìn tôi tức giận, không dám nói nữa, trốn sang một bên. Thanh Thanh an ủi nói, xảy ra chuyện lớn như vậy, chắc chắn sẽ có người đến cứu chúng ta. Ngay lúc này, có tiếng gõ cửa truyền đến. Ngay sau đó bên ngoài cửa truyền đến một giọng nói quen thuộc, là người hướng dẫn. Tôi đến để cứu mọi người, giờ các cô đã an toàn. Thanh Thanh rõ ràng thở phào nhẹ nhõm, Kiều Kiều càng là chạy lon ton muốn mở cửa. Người hướng dẫn, anh đã đến rồi, Hạ Niệm vừa đánh tôi. Ý nghĩ đầu tiên trong đầu tôi, có gì đó không ổn. Tôi nháy mắt nhẹ nhàng. Lúc này Kiều Kiều cũng không dám động đậy. Có rất nhiều kẻ giết người ngoài kia, đừng nói đến người hướng dẫn, ngay cả cảnh sát cũng không thể giải quyết nhanh như vậy. Ngoài ra trong ký túc xá còn có một người quản lý đáng sợ hơn. Tại sao người hướng dẫn lại cứu chúng tôi? Tôi nhìn qua cổng. Đứng trước cửa ký túc xá thật sự là nhân viên hướng dẫn. Tối nay có quá nhiều chuyện kỳ lạ và khủng khiếp xảy ra. Tôi không mở cửa, xác nhận cẩn thận, bọn giết người ở trường đã bị bắt chưa? Người hướng dẫn bên ngoài lập tức trả lời, tất cả đều bị khống chế. Các cô ở ký túc xá quá nguy hiểm. Mở cửa cho tôi vào. Tôi không mở cửa mà là đi tới bên cửa sổ nhìn xuống. Tôi thấy rõ từng tên giết người cầm dao đi bộ trong khuôn viên trường. Người hướng dẫn đang nói dối, thấy chúng tôi không mở cửa. Tiếng người hướng dẫn gõ cửa càng lúc càng dồn dập. Tôi nói thẳng, kẻ giết người đang ở ngoài kia, nhiều người không bị bắt. Anh là ai? Tại sao lại nói dối chúng tôi? Nói xong câu này, tiếng gõ cửa ngừng lại. Dừng lại vài giây, người hướng dẫn lại nói, tôi vừa rồi không nói rõ ràng. Để đảm bảo an toàn cho học sinh, cảnh sát xông vào ký túc xá trước. Các cô nhanh mở cửa ra, tôi sẽ đưa các em đến nơi an toàn. Bây giờ, ngay cả cái bệnh bại não của Kiều Kiều cũng không tin nữa. Tôi nói thẳng là chúng tôi sẽ không mở cửa. Tôi nghĩ ký túc xá là nơi an toàn nhất. Người hướng dẫn bên ngoài không thuyết phục được chúng tôi. Tức giận nói, các cô dám không nghe lời giáo viên, tôi sẽ trừ hết tín chỉ của các em, làm cho các em đều không thể nhắm mắt làm ngơ. Mở cửa đi. Tôi còn thấy buồn cười nữa.
Tôi sắp chết, ai quan tâm đến học phí. Lúc này giọng điệu nghiêm khắc của người hướng dẫn lại trở nên mềm mại và quyến rũ. Không phải em vừa mới nói Hạ Niệm đánh em sao? Em mở cửa cho giáo viên đi, tôi sẽ làm chủ cho em. Nghe lời người hướng dẫn, Kiều Kiều vội vàng mở miệng, những gì anh nói là thật sao? Thật sự có thể làm chủ cho tôi trừng phạt Hạ Niệm. Tôi và Thanh Thanh nhìn về phía Kiều Kiều, mắt cô ấy có chút mất tập trung, lại lộ ra nụ cười phấn khích không bình thường lắm. Bên ngoài người hướng dẫn ôn nhu nói, em yên tâm, nếu em mở cửa, em muốn trừng phạt thế nào cũng được. Trong ánh mắt của tôi và Thanh Thanh là những cú sốc, Kiều Kiều bắt đầu không tự giác đi về phía cửa ký túc xá. Chuyện này không đúng, Kiều Kiều mặc dù bại não muốn trả thù tôi, nhưng cô ta tính tình ích kỷ, nhìn Kiều Kiều. Tôi há to miệng lại tát vào mặt cô ta, ánh mắt Kiều Kiều lập tức khôi phục lại sự ngu xuẩn trong sáng. Lần này không trách tôi đánh cô ta, mà là sợ hãi tránh xa cửa ký túc xá. Tôi nhìn chằm chằm vào người bên ngoài cổng, người hướng dẫn đột nhiên thở dài thật đáng tiếc. Tất cả các em đều là những đứa trẻ ngoan, không mở cửa, không thể không trừng phạt các em. Nói xong bên ngoài người hướng dẫn lại biến thành mặt của dì quản lý. Quản lý đã đi rồi, chúng ta an toàn rồi, nhưng thỉnh thoảng tôi có thể nghe thấy tiếng hét từ tòa nhà. Chắc là có người ở ký túc xá khác mở cửa rồi. Trong đám người sống sót liên tục cập nhật tin tức. Mọi người đừng mở cửa. Phòng ký túc xá bên cạnh chúng tôi vừa mở cửa, hình như tất cả đều chết hết rồi. Người quản lý vừa biến thành cảnh sát. May mà chúng ta không mở cửa. Đúng, người quản lý sẽ thay đổi vừa biến thành bố tôi. Bạn cùng phòng của tôi vừa phát điên, nói gì cũng phải mở cửa ký túc xá để trốn khỏi trường. Bên ngoài là những kẻ giết người. Cô ấy định chạy đi, may mà bị chúng tôi đè xuống. Ký túc xá của chúng tôi cũng có cảm xúc mất kiểm soát phải mở cửa ra và bảo vệ bạn gái. Suýt hại chết chúng tôi. Sinh viên thể thao bên cạnh vừa cầm vũ khí, đánh nhau với quản lý ký túc xá rồi. Tôi đi qua cửa và nhìn thấy người quản lý. Bất khả xâm phạm, những sinh viên thể thao đó căn bản không thể đánh bại, chết thật thảm hại. Khi tin nhắn nhóm liên tục được làm mới, số lượng người trong nhóm cũng không ngừng thay đổi. Người sống sót 10.321, người sống sót 10.268, người sống sót 10.124, người sống sót 9.981. Số người chết đang tăng lên. Lúc này trong nhóm có người gửi một đoạn văn dài. Dưới đây là dựa trên những gì mọi người gặp phải. Các quy tắc được tóm tắt. Thứ nhất, sẽ có người biến hình, trở thành người mà chúng ta tin tưởng, lừa chúng ta mở cửa. Thứ hai, có thể ảnh hưởng đến tâm trạng của chúng ta. Thứ ba, quản lý ký túc xá là bất khả chiến bại. Ít nhất là chúng ta không thể cưỡng lại, mạnh mẽ không rõ. Thứ tư, người quản lý có thể phân thân, bởi vì vừa rồi cùng một lúc, quản lý ký túc xá xuất hiện trước hầu hết các ký túc xá, bắt buộc mở cửa. Thứ năm, cửa tạm thời an toàn. Dựa trên giá trị lực lượng hiện tại của người quản lý, bà ấy muốn phá cửa ký túc xá rất dễ dàng. Quy tắc mà người nặc danh nói tạm thời đáng tin cậy. Tôi nhìn người gửi tin nhắn, là kẻ bắt nạt thông minh nổi tiếng nhất trường chúng tôi. Anh ấy tóm tắt rất chính xác. Mọi người đều rất tự giác chuyển tiếp tin nhắn, để nhiều người nhìn thấy hơn. Trong cuộc khủng hoảng sinh tử, những người sống sót trong trường rất đoàn kết. Cuối cùng số lượng người trong nhóm không còn giảm nữa. Nhóm 9.432 người sống sót dần dần im lặng. Mọi người đều biết, những con số biến mất là những sinh mệnh sống động. Người quản lý cuối cùng cũng rời đi sau nhiều lần cố gắng không thành công. Khi rời đi, giọng nói chán nản vang vọng trên hành lang. Các học sinh đều rất ngoan, không mở cửa. Chán thật, hắn đang đến, tôi về ngủ đây. Quản lý đi rồi, nhưng trong lòng tôi vẫn còn lăng tăng. Hắn trong miệng người quản lý là gì? Kiều Kiều ngồi xổm trong góc khóc, vẫn chưa xong sao? Tôi muốn về nhà, ai đó cứu tôi. Tôi và Thanh Thanh đều không để ý đến cô ta, bảo vệ cửa để ngăn cô ta chạy ra ngoài. Trong khi chờ đợi tin tức mới từ nhóm WeChat, quả nhiên nhóm lại bắt đầu cấm toàn bộ. Người ẩn danh quen thuộc lại gửi tin nhắn, chúc mừng các bạn đã sống sót. Dì người quản lý rất nghiêm khắc, không về ký túc xá khóa cửa. Đã bị trừng phạt. Học sinh ngoan ngoãn không nên bị tổn thương. Dì quản lý đã trở lại phòng bảo vệ chuẩn bị đi ngủ. Sau 10 phút, tất cả ký túc xá phải tắt đèn. Tất cả học sinh phải đi ngủ. Hắn đến rồi, những người không ngủ sẽ bị ông nhiễm. Hình như tôi cũng bị ông nhiễm rồi. Tôi cũng muốn đi ngủ sớm nhất có thể. Đầu óc tôi bị mù mịt. Làm thế nào tôi có thể ngủ trong 10 phút dưới áp lực này?